danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Mẹ là vàng, tay nắm tay mang con cái Việt Nam. Xa quê ngàn trùng, tha phương mịt mùng, hãy về nơi đây là vàng, con sẽ bình an. Nhìn về xa xăm, con vẫn băn khoăn khi chiều buồn rơi. Dù tìm sao mãi, con vẫn đơn côi, xa quá trùng khơi. Ngày thứ sáu tuần của Nhật, Đức Mẹ La Vang. Lạy Đức Mẹ La Vang đã lẫy lừng khắp cả nước này, cùng vang dội nhiều nơi xa lạ. Đức Mẹ La Vang ấy thật là tên rất êm ai dịu ngọt, có sức an ủi kẻ âu lo, khiêu gợi lòng trông cậy, là nhóm lên ngọn lửa yêu mến nồng cháy. Vừa nghe đến tên Đức Mẹ La Vang thì lòng ai nấy vui mừng hân hở. Như nhìn thấy trước mặt một mẹ rất nhân lành, khoan hậu, một mẹ đầy sự yêu thương chi thiết, một mẹ quyền thế vô song, một mẹ hay làm phép lạ cứu người. Con tin thật Chúa đã nắn đúc lòng mẹ đầy tình thương xót khi thấy ai mắc vòng khôn khó gian truân. Xưa khi mẹ còn sống ở đời, mẹ đã từng thấy mọi nỗi gian nan khôn khó, mẹ đã rộng lòng thương xót, đã thi ân giúp đỡ cứu vớt mọi người. Nay mẹ ở trên trời hưởng muôn phần vinh phước thanh nhàn, xin mẹ đối đến con đang lâm nguy giữa chốn trần ai khổ nạn. Lại mẹ rất đáng mến thương, nếu con chẳng trông cậy mẹ thì biết trông cậy vào ai? Như con nít kia đòi mẹ nó càng thấy mẹ nó xua nó ra thì càng khóc la tràn vào lòng mẹ nó. Và xa hết mẹ ẵm con vào lòng, tỏ tình thương yêu chí thiết. Lại Đức Mẹ, con cũng một lòng trông cậy như vậy. Càng thấy mẹ như từ rẫy lời con kêu vang thì con càng gắn bó xin nài, và tin chắc cuối cùng mẹ sẽ thương xót nhận lời con. Lại Đức Mẹ La Vang, xin chớ để lòng con trông cậy mẹ ra luôn công vô ích. Maria, mẹ nhân lành, xin mẹ thương con cùng. Nhân danh Chúa Giêsu là con yêu dấu mẹ, xin mẹ nhận lời con khẩn nguyện. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, như Cha trị trên, như Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hằng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin Cha để chúng con xa thiết cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria để ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà, và có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Hãy thánh nữ đồng trinh Maria là mẹ rất nhân từ, xin hãy nhớ xưa nay chia từ nghe con người nào chạy đến cùng Đức Mẹ. Xin bảo chữa cứu giúp mà Đức Mẹ từ bỏ chẳng nhâm lời. Nhân vì xưa ấy con lấy lòng trông cậy thang gian cậy đến sập mình xuống dưới chân Đức Mẹ, là nữ đồng trinh trên hết các kẻ đồng trinh. Xin Đức Mẹ đối đến con là kẻ tội lỗi. Ai mẹ là mẹ Chúa cứu thế, xin chớ bỏ lời con cứu xin một vũ lòng thương mà nhận lời con cùng. Amen. Lạy Đức Mẹ La Vang, xin cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ La Vang, xin cầu cho chúng con. Lạy Đức Mẹ La Vang, xin cầu cho chúng con. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Amen.